Vậy chứ cũng đau. Dạ. Có biết gì? Chưa khó. Lấy tay khử đi chưa? Hay đụng tay lên mặt hả? Bấu ở đó, bấu để làm. Dạ. Thăm hết da. Điềm điềm, chịu khó để im chị xíu. Rồi, quay sát qua đây.
Thấy không, nhìn cái cam thấy không, thấy ngụm không, thấy đúng không? Lấy răng cho con. Để con đi mẹ. Im nha. Sao đây? Ảnh hưởng. Thì phải muốn uống là uống chị. Cố lên con nha. Vấn đề nó phải lấy được. Đúng rồi. Phải lấy được ra hết thì nó mới nhẹ. Thả cái vai này ra. Thả cái vai ra. Con lấy cái chỗ đó cho con thấy. Có cái vai lại không có đường lấy. Con không lấy được. Rồi, thò lên đây. Đây là quá trời sật. Vậy nó đòi về ra chị. Đấy, có này nha con, có xíu này. Cô ráng giúp con tí rồi con ráng tí là sao? Cô là thoải mái muốn lấy. Mẹ nói cho nhiều người người ta chả chịu lấy đâu, người ta lấy chút xíu thôi mà. Cô đâu, người ta đâu có nhiệt tình với cô đâu. Dán lên con rồi. Con phải cố gắng. Cố lên. Đừng vòng quá. Người đè nó là sao anh không chịu được á. Thì nó ra nhiều lắm á. Anh đâu chịu đè được nói đâu. Còn sao anh bỏ cuộc? đè cái đó ra nha. Đè ra sao anh bỏ cuộc? Giờ nhiều lắm, không ra là không có xẹp đâu. Em cố lên con, nếu không ra là không xẹp được. Nó phải lấy được ra nó mới khỏi con. Cố gắng đi nha, con lớn rồi. Đi nha. Cố.